Chào mừng bạn đến với Cassette, nơi lưu trữ những cuộn băng đặc biệt về văn hóa và nghệ thuật. Động lực của người nghệ sĩ đằng sau mỗi tác phẩm, dù là một bản nhạc, bài thơ, tấm ảnh hay một màn trình diễn, có lẽ đều xuất phát từ khao khát chung để bày tỏ cảm xúc, suy tư, để kể câu chuyện của mình. Cũng mang tâm thế ấy, họa sĩ Jacob Lawrence đã sáng tạo nên những bộ tranh sống động và ấn tượng nhất, vẽ lại câu chuyện về cộng đồng người Mỹ gốc Phi qua những thăng trầm lịch sử nước Mỹ. Trong tập podcast hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về Jacob Lawrence, một trong những họa sĩ gốc Phi được ngưỡng mộ nhất thế kỷ 20. Jacob Olmsted Lawrence sinh ra ở thành phố Atlantic, bang New Jersey, Mỹ. Gia đình ông ban đầu từng ở phía nam Carolina và Virginia, sau đó chuyển lên phía bắc đất nước. Việc tái định cư của gia đình Lawrence là biểu tượng cho cuộc di cư vĩ đại trong Thế chiến thứ nhất giữa những người Mỹ gốc Phi, với mong muốn thoát khỏi cuộc sống áp bức tại miền Nam Hoa Kỳ và tìm đến điều kiện an toàn hơn cùng cơ hội việc làm đầy hứa hẹn ở các bang miền Bắc. Năm 1930, sau khi cha mẹ đã ly thân, Lawrence khi đó 13 tuổi đã cùng anh chị em của mình đến sống với mẹ tại khu Harlem. Ở đây, cậu bé Lawrence có những trải nghiệm nghệ thuật đầu tiên qua việc tạo ra các vật thể và thiết kế phi hình tượng trong một xưởng thủ công mỹ nghệ do địa phương tổ chức. Lawrence đến với nghệ thuật không hẳn với tiếng gọi sáng tạo, mà lý do đơn thuần chỉ là ông muốn làm gì đó vào thì giờ rảnh rỗi của mình. Vài năm sau, Lawrence xác định theo đuổi con đường nghệ thuật nghiêm túc. Ông bỏ học chương trình phổ thông ở tuổi 17, dù mẹ ông đã mơ ước con trai mình học tập để trở thành một người đưa thư. Trong suốt 4 năm tiếp theo, Lawrence đã làm nhiều công việc khác nhau, từ nghề in, người giao báo, công nhân xây dựng để trang trải cuộc sống và hỗ trợ gia đình. Lawrence cũng tham gia vào các khóa học và trường học nghệ thuật tại Harlem để trau dồi kiến thức, kỹ năng. Theo lời của nhà sử học nghệ thuật Leslie King Hammond, Lawrence là nghệ sĩ lớn đầu tiên của thế kỷ 20 được đào tạo kỹ thuật và giáo dục nghệ thuật trong cộng đồng nghệ thuật Harlem. Mặc dù lúc đó, thời kỳ phục hưng Harlem đã thoái trào, nhưng quá trình học tập của nam họa sĩ vẫn mang ảnh hưởng ít nhiều bởi các hệ tư tưởng của nó. Theo đó, các nghệ sĩ người Mỹ gốc Phi nên tìm kiếm cảm hứng từ quá khứ của tổ tiên mình. Những người thầy quan trọng nhất của Lawrence chính là những nhà sáng lập thời kỳ phục hưng Harlem, bao gồm nhà điêu khắc Augusta Savage mà chúng ta đã từng tìm hiểu trong cassette số 27, cũng như nghệ sĩ Charles Henry Alston, cố vấn đầu tiên của Lawrence và là giáo viên của ông tại xưởng nghệ thuật Harlem, người đã coi Lawrence như con trai ruột của mình. Có thể quan sát trong sự nghiệp của Jacob Lawrence sau này, những biểu hiện phản ánh di sản của thời phục hưng Harlem. Đó là sở thích mô tả những khung cảnh về lịch sử người Mỹ gốc Phi, cảnh sinh hoạt ngày thường của cộng đồng người da màu ở Harlem, cùng những nét vẽ góc cạnh kiểu Ai Cập và nhiều hình ảnh liên quan đến nghệ thuật châu Phi. Điều đó cũng xuất phát từ niềm đam mê của chính họa sĩ. Trong những năm đầu theo đuổi hội họa, Lawrence say mê tìm hiểu lịch sử nghệ thuật đến mức sẵn sàng đi bộ từ nhà của mình ở Harlem đến bảo tàng nghệ thuật Metropolitan. Tại đó, ông vùi mình vào những trang sách, tài liệu lịch sử. Ngoài ra, Jacob cũng tích cực tham gia vào các câu lạc bộ lịch sử nổi tiếng tại địa phương. Một nguồn cảm hứng lớn khác đối với Jacob Lawrence là điện ảnh và các bức họa phong cách hiện thực xã hội. Những tác phẩm điện ảnh Nga và Đức thời kỳ giữa hai cuộc chiến tranh giúp Lawrence hình thành lối xây dựng khung cảnh của từng bức họa trong bộ tranh như một tập hợp của những khoảnh khắc kịch tính, giàu cảm xúc. Trong khi đó, mối quan hệ thân thiết của Lawrence với cơ quan quản lý tiến độ công trình, một cơ quan luôn nhấn mạnh về chủ nghĩa hiện thực xã hội, và khoảng thời gian ông học cùng nghệ sĩ hiện thực xã hội Harry Gottlieb, tất cả đều gợi ý cho Lawrence về tiềm năng khơi gợi của những bức tranh thuyết minh được tạo ra với mục đích bình luận xã hội, một chiến lược thực tế đã được áp dụng trong các series tranh lịch sử của ông. Theo đó, mỗi tác phẩm của Jacob thường là bộ tranh vài chục bức, mỗi bức đi kèm với lời mô tả hấp dẫn, tất cả sâu chuỗi để kể một câu chuyện lịch sử hoàn chỉnh. Năm 1940, Lawrence nhận được khoản trợ cấp trị giá $1.500 từ quỹ Julius Rosenberg để hoàn thành series tranh gồm 60 bức có tên The Migration of the Negro, hay Cuộc di cư của người da màu. Tác phẩm xuất sắc này ngay lập tức nhận được sự chú ý, trở thành tác phẩm đầu tiên của một nghệ sĩ gốc Phi được Bảo tàng Nghệ thuật Hiện đại mua lại. Cuộc di cư của người da màu gây tiếng vang lớn vì những thành tựu nghệ thuật bộ tranh chứa đựng, và cũng bởi những cơ hội nghề nghiệp hấp dẫn mở ra sau đó cho Lawrence. Ngoài việc kể câu chuyện về cuộc di cư vĩ đại của người Mỹ gốc Phi từ miền Nam lên miền Bắc nước Mỹ mà chính gia đình ông từng trải qua, bộ tranh còn giúp Lawrence làm sâu sắc thêm mối quan hệ của ông với vợ tương lai,
Gwendolyn Knight, bà chính là một nghệ sĩ đã hỗ trợ Lawrence viết lời thuyết minh cho bộ tranh Cuộc di cư. Lawrence và Knight kết hôn năm 1941. Giai đoạn nửa đầu những năm 1940, Lawrence đã thu hút được sự ủng hộ của các tổ chức nghệ thuật chính thống. Ông tiếp tục nhận được một khoản trợ cấp của Guggenheim năm 1946 để thực hiện series War, chiến tranh, dựa trên kinh nghiệm hoạt động dưới vai trò một nghệ sĩ phục vụ trong chiến tranh thế giới thứ hai. Vào năm 1944, Jacob Lawrence có triển lãm cá nhân tại Bảo tàng Nghệ thuật Hiện đại, trưng bày các bức họa thời chiến cùng tác phẩm nổi tiếng Cuộc di cư của người da màu, đánh dấu lần đầu tiên một người nghệ sĩ gốc Phi có triển lãm cá nhân tại Bảo tàng Nghệ thuật Hiện đại danh giá. Lawrence đã trau dồi thêm cách tiếp cận sáng tác của mình thông qua nguồn cảm hứng từ nghệ sĩ Bauhaus Joseph Albers. Khi năm 1946, Joseph mời Lawrence dạy tại trường đại học Black Mountain. Theo gợi ý của Albers, Lawrence nhận ra tiềm năng biểu tượng và truyền tải cảm xúc của sự sắp xếp màu sắc và không gian hình ảnh được khái niệm hóa như thể một mặt phẳng kiến trúc của các hình dạng và đường nét lồng vào nhau. Mặc dù thường bác bỏ việc định nghĩa tác phẩm của mình theo một phong cách cụ thể, nhưng nếu phải chọn, Lawrence xác định tác phẩm của mình thuộc chủ nghĩa biểu hiện, ám chỉ mong muốn tạo ra những câu chuyện nghệ thuật khơi gợi cảm xúc mạnh mẽ ở người xem. Trong các cuộc phỏng vấn, Lawrence luôn nhấn mạnh tầm quan trọng của kinh nghiệm cá nhân đối với công việc sáng tạo của ông, và không có tác phẩm nào tiêu biểu trong nguyên tắc này hơn bộ tranh Hospital, Bệnh viện năm 1950. Hospital là loạt tranh dựa trên trải nghiệm của Jacob Lawrence khi nhập viện điều trị tâm lý năm 1950 do áp lực từ thành công quá sớm. Chứa những mô tả chân thực, giàu cảm xúc về bệnh tâm lý và cách điều trị của nó, tác phẩm được ca ngợi vào thời điểm triển lãm tại phòng trưng bày Downtown là thậm chí còn có ý nghĩa xã hội to lớn hơn series Cuộc di cư của người da màu trước đó. Vào giữa thế kỷ 20 và sau khi nhập viện, phong cách nghệ thuật của Lawrence đạt đến một cấp độ mới của sự trưởng thành, vượt qua ranh giới giữa trừu tượng và tượng hình bằng một cách tiếp cận hình học mới và táo bạo hơn. Ông không còn quan tâm đến việc lặp lại những thành công trong quá khứ, mà tập trung khai phá nền tảng sáng tác và kể chuyện mới. Lawrence được biết đến như một nghệ sĩ hiền lành nhưng cứng rắn. Theo cách nói của nhà sử học nghệ thuật Patricia Hughes, họa sĩ người Mỹ không bao giờ từ bỏ cam kết đấu tranh trong một xã hội công bằng, điều mà ông mong muốn thực hiện hóa thông qua nghệ thuật của mình. Trách nhiệm xã hội của Lawrence hiện diện trong các tác phẩm của ông những năm 1960 nhằm chỉ trích hành vi bạo lực của cảnh sát, tình trạng bất ổn chủng tộc và phản ứng dữ dội đối với việc hội nhập học đường liên quan đến phong trào dân quyền ở Mỹ. Năm 1962, Lawrence và Gwendolyn đến Nigeria, nơi bộ tranh Cuộc di cư của ông đang được triển lãm. Trong khi ở đó, Lawrence đã thuyết trình về vai trò của điêu khắc châu Phi đối với sự phát triển của các phong trào nghệ thuật tiên phong của châu Âu và Mỹ, đặc biệt là chủ nghĩa lập thể. Thời gian ở châu Phi vô cùng quan trọng đối với ông để phát triển dưới vai trò một nghệ sĩ cũng như một nhà giáo dục. Lawrence mang lại sự trao đổi kiến thức nghệ thuật xuyên lục địa khi ông tổ chức một cuộc triển lãm của các nghệ sĩ gốc Phi ở Singapore. Bản thân Lawrence và Gwendolyn cũng trưng bày tác phẩm nghệ thuật của họ ở nước ngoài. Những thập kỷ sau của sự nghiệp, Jacob Lawrence cống hiến cho sứ mệnh giáo dục khi liên tục giảng dạy tại nhiều trường đại học ở Mỹ. Năm 1963, Lawrence phục vụ trong ban cố vấn thành lập Bảo tàng Nghệ thuật châu Phi ở Washington DC. Và vào năm 1976, cùng với Rome Baden, William D. Kooning và Bill Caldwell, Lawrence đồng sáng lập Quỹ Nghệ thuật Cầu Vồng, một tổ chức chuyên giúp đỡ những nghệ sĩ in ấn trẻ tuổi có nguồn gốc thiểu số. Sứ mệnh giáo dục của Lawrence kéo dài cho đến cuối đời, khi vào năm 1999, ông và vợ cùng thành lập Quỹ Jacob and Gwendolyn Lawrence để quảng bá và hỗ trợ nghệ thuật Hoa Kỳ. Lawrence qua đời tại nhà vào tháng 6 năm 2000 ở tuổi 82 khi chưa hoàn thành xong bộ tranh tập trung vào chủ đề trường đại học và giáo dục sau đại học. Xuất phát đơn thuần từ niềm say mê lịch sử và khao khát được kể câu chuyện lịch sử về cộng đồng của mình, họa sĩ Jacob Lawrence đã có một sự nghiệp thành công rực rỡ, là một trong những nghệ sĩ người Mỹ gốc Phi đầu tiên có những thành tựu nghệ thuật nổi bật và được công chúng đón nhận rộng rãi. Sự nghiệp sáng tạo cùng những cống hiến cho giáo dục, xã hội của ông đã có tác động mạnh mẽ đến các thế hệ nghệ thuật kế tục. Cảm ơn bạn đã lắng nghe cassette số 51 về Jacob Lawrence, họa sĩ người Mỹ gốc Phi đã tái hiện lịch sử nước Mỹ qua những bộ tranh độc đáo. Hẹn gặp lại bạn trên hành trình khám phá những điều mới lạ trong số cassette tiếp theo nhé!